thập phương di đại giác hoàng phóng tờ lịch tiết giảng đạo dân A Di Đà Như Lai tiếp nhận đạo sư A Di Đà Như Lai tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Như Lai linh thính kinh dân bồ tát linh thính kinh văn bồ tát linh thính kinh văn Bồ Tát giống như vị giống nhân biết cô biết 19 cũng như chương linh quy khi tự chi đàn chi cốt quy tụ đàn tiền quy tụ đàn tiền thính pháp văn kinh thọ tài hưởng thực trực giác lạc ban thôi an do ý an ngộ an đồng dân
Thiên thân phong thần Nam mô nhất tâm bụng thành thế tu tăng giới chủ đại trần kỳ bao thầm ân tinh nhân thành chân giác nghi quyền thủy tự lực ứng tim quần cơ nghiêng quyền gì cây chủ không quyết thông gì cô linh hương linh đi phạm tấn hậu sanh quý dậu niên thượng dương nhị thập cô tuế từ ngày mùng 5 tháng 6 năm Tân Sửu chứng linh đỗ thị thượng môn sanh đinh hợi hưởng thọ thân thập ngộ tuế từ ngày 22 tháng 6 năm Tân Sửu chân linh trần ánh hồng quân sinh binh ngọ nghiêng hưởng dương ngũ thập lục tới từ ngày 22 tháng 6 năm Tân Sửu ý chân linh nguyện thị kiến ngân quân sanh quý mão quân dương ngũ thập của tây từ ngày 24 tháng 6 năm Tân Sửu chân linh nguyện thị thành trúc quân sanh giáp thìn hướng dương ngũ thập bản tây từ ngày 6 tháng 6 năm Tân Sửu chân linh lê thị ân quân sanh binh tất hưởng thọ thất thập lục tới tử ngày 23 tháng 6 năm Tân Sửu chân
linh trường thị hương quân sanh đinh hợi hướng thọ thất thập ngũ tuế tứ ngày 26 tháng 6 năm Tân Sửu chân linh nguyện nhân ba quân sanh binh tý hướng thọ bát thập lục tuế tứ ngày 26 tháng 6 năm Tân Sửu chứng minh phàm văn chân áp nhân khanh giác nguồn sanh giác túc hướng thọ bát thập bằng tuế tứ ngày 26 tháng 6 năm Tân Sửu nhân linh quỳnh thị thiệp quân sanh tân thị hướng thọ bát thập nhật tuế tới ngày 13 tháng 7 năm Tân Sửu chứng linh phàm thị nhận quân sanh binh thân hưởng thọ lục thập lục tuế tới ngày 5 tháng 7 năm Tân Sửu chứng linh nguyện thị tài quân sanh đắc lợi ứng thọ bát thập tân tuế từ ngày 5 tháng 7 chân linh phàm thị căn quân sanh quý mùi hưởng thọ thất thập cụ tuế từ ngày 8 tháng 7 năm Tân Sửu chứng minh nguyên hữu tùng quân sanh tăng lợi ứng dương ngũ thập nhất tế tới ngày 9 tháng 7 năm Tân Sửu chứng minh thế bình yên quân sanh căn ngọ hưởng thọ cố thập nhị tuế tới ngày 10 tháng 7 năm Tân Sửu chân linh Bùi Thị Hồng qua pháp nhân ngọc pháp quân sanh nắc dậu hưởng thọ thân thập tam tuế tới ngày 14 tháng 6 năm Tân Sửu chân linh trần hương pháp danh diệu hòa hiền quân sanh linh lợi hưởng thọ thân thập ngũ tuế tới ngày 14 tháng 7 năm Tân Sửu chân linh trần miếu pháp danh diệu lý quân sanh đến ngọ hưởng thọ lục thập nhị tuế tới ngày 10 tháng 7 năm Tân Sửu chân linh quyền thị thủ pháp danh ni ngọc hiển quân sanh khởi niên hưởng thọ ba thập tân tuế tử ngày 22 tháng 6 năm Tân Sửu chân linh lưu nguyện đăng châu quân sanh canh túc ngân dương ngũ thập nhị tuế tới ngày 12 tháng 7 năm Tân Sửu chân linh trần văn xê pháp danh tông đạo hưởng thọ bát thập nhị tuế chân linh trần thị hưởng pháp danh huệ thông hưởng thọ ba thập tuế chân linh trần ngọc ẩn pháp danh diệu thiện ân hưởng thọ hưởng dương ngũ thập nhất tuế lê thị chân linh lê thị cưỡng nghi hương dương ngũ thập tam tuế chân linh huỳnh thị châu hưởng thọ bách nhất tuế chân linh do thị mây pháp danh tuệ thường hưởng thọ thất thập cụ tuế chân linh mái văn mường pháp danh thiện qua hướng thọ thất thập cụ tuế chân linh ni dọa văn sĩ sanh canh tây hương
thọ cô thập vụ tuế tứ ngày 13 tháng 7 năm Canh Tý. Đằng đẵng chư vị chân linh quy chi tự chi có ký đàn cụ quyền thất tổ nội quái lịch đại tống thân ba tống huynh đệ con người vì tỷ muội thân liệt thích tiền hậu quá giảng dương linh ni phò cập pháp giới thơ sanh lục não tam thập lục bộ chiến sĩ trận quân đồng bào tử nạn thập lỗi cô hồn quan hồn quạnh hồn hữu danh vô vị hữu vị vô danh siêu mồ lạc mà quanh chơi có hồn chết vì bị bệnh Covid 19 đi quanh cô hồn chết mà không có áo quan tài mà che thần quanh chết vì bị chôn ấp vùi thì hôm nay pháp hội đàn tràng nơi chùa Như Khánh đã thiết lễ cung kính mời chư vị chí dòng nhân quy tụ về đây thọ hương hoa cam lồ pháp thực rồi trật giảng lạc bàn nhất tâm vùng thịnh lạc ban giáo chủ chánh trạng nghiêm tư thập bát nguyện độ chúng sanh cửu phẩm liên đài mong thúc hoa thiết nhận đạo sư Di Đà Phật phong từ lực tiếp độ chư vị giống nhân cũng thỉnh địa tạng Mục Liên Bồ Tát tiếp độ chư vị giống nhân quy tụ đàn tràng pháp hội có tài hướng thực thinh pháp bằng kinh tóc xạ mây đồ sớm rủ sạch nghiệp trần vãng sanh tây phương cực lạc nhất di quyền như chân linh còn tỏ thì chân thanh chẳng mê chư vị mong nhân nghe lời điệu thỉnh quy trở về đây nhất thỉnh gì thỉnh tam ma thánh ni hoàng linh Duyên
danh Bồ Tát từ đây
vậy cho biết thân tử đại mấy khi bằng giặc rồi cuộc trống năm ít gà vuông tròn đừng thế tôn còn thủy tịch chốn sông lâm tuyên thái thượng cũng có ngày nhất tử ông Bành Tổ sống 800 năm rồi cũng chết buộc trời không thiên mấy vạn kiếp còn đâu ôi bông phù trôi bọt nước chìm rồi nổi ôi cha mẹ ơn sâu tựa đất trời nuôi con khôn lớn cực khổ biết nặng đầy dây mở dòng tay lớn vì thương con trẻ thương dẫn các con đi suốt cuộc đời nhớ lại năm nào khi các con mới mở mắt chào đời cha mẹ là người cho các con tình nụ cười tiếng khóc khi các con biến đổi ăn cha mẹ là người món cho các con từ muôn trao khi các con khóc la đòi ngủ thì mẹ là người thức ngát ru con ôi cha mẹ được ý như trời cao biển rộng nghĩa sanh thành chỉ tợ non cao dẫu non cao kia có mòn mà giá trẻ không mòn dẫu sông kia có cạn tình thương cha mẹ con cháu nào mòn kẻ lên non rồi thì mới biết được non treo ai có nuôi con rồi thì mới biết được công lao của cha mẹ hiền thì hôm nay dân lễ hội Trung Quân cũng là mùa Phu Lan báo yêu nơi pháp hội đảo tràng chùa Dư Khánh đã thiết lễ hiến cung chữ gì dòng nhân xin nguyện chư hương linh quy y
tự ký cốt ký đàn, cũ quyền thất tổ nội ngoại, lịch đại tông thân ba thúc huynh đệ, con gì tỷ muội á thân liệt thích, tiền hậu quả dạng hương minh, phổ cập pháp giới tư sanh lục đạo tam thập lục bộ, chiến sĩ trần quân đồng bào tử nạn tập loại cô hồn bị Covid-19. Ôi quạnh hồn hữu danh vô vị, hữu vị vô danh, siêu mù lạc mãn, tam thế quan gia cái chủ khổ thù chắc đối, trầm đất trầm lạc thủy, tự ái tự dẫn sản nạn chung thân ôn hoàng hiểu thế, thiên lôi chân kích trường pháp chế hình, trung trở công thân tứ đặng lỗi thừa tứ công đức, lấy tủ đàn tiền thỏa tài hưởng thực, thính pháp văn kinh siêu sanh tịnh độ, hồi tưởng lại thân tứ đại có chi là bền chặt, cuộc trăm năm mất kẻ vuông tròn, nhớ ngày nào hôm qua thì người còn đó, bữa nay mất rồi. Ôi bệnh Covid-19 làm cho bao nhiêu con người ta phải chết đi, bỏ thân thứ lại và đưa đến đại hòa tan, rồi mượn ngọn lửa hồng mà thiêu cháy dùng thân, chỉ còn lại nắm xương tàn trong hũ cốt. Ôi nghĩ mà ngậm ngùi thương cho kẻ còn người mất, người còn người mất phải ngậm ngùi trong nỗi khổ niềm đau thương. Vậy thì chứ gì hương linh ơi, hôm nay vì hoàn cảnh dịch bệnh mà thân bằng quyến thuộc, không có người thân quay trở về chùa để quỳ chân con cung nước, để sưởi lòng cho một linh hồn vừa lìa xa cõi thế. Chứ gì trong nhân ơi hãy quên nghĩ đi, mà cho lòng thanh thản không buồn không khổ đau, và hãy nương tựa trong thiền môn nghe kinh kệ ân gian, tiếng chuông mỏ đánh thức tâm ai lầm chấp trượt, rồi sớm nghi thức giác ngộ đạo tâm, ru dứt sạch mê lầm mà sớm an sanh về Tây phương cực
lạc tận hiến thượng phạn chư vị hương linh ơi, giờ để con nước lễ bài kính dân lên, xin nguyện chư vị linh quán lâm pháp hội thọ hưởng hướng qua cam lầu pháp thực ấy, rồi tây phương tịnh độ sen gian chư vị dân nhân từ đây mở lối về tỏa lòng mừng thấy Phật muôn đời, chư vị giống nhân dựng khối đường mây, hướng mong nhờ Đức Phật A Di Đà thượng pháp vị bên tòa bảo Nam mô Cam Lồ Dương Bồ Tát, Nam mô Cam Lồ Dương Bồ Tát, Nam mô Cam Lồ Dương Bồ Tát, Nam mô Thiền Diệt Tịnh Bồ Tát, Nam mô Thiền Diệt Tịnh Bồ Tát, Nam mô Thiền Diệt Tịnh Bồ Tát. Yên tịnh biên thủy chân ngôn cảnh đường kỳ tôn Nam mô A Ba La Di Đà Ta Bà Ca Ta Bà Nam mô A Ba La Ta Di Đà Ta Bà Nam Nam mô Ta Bà La Ta Trung
di phu mâu quân nghi khai Phật ngộ nghi vô sanh bần thôi bộ tạng di siêu lên đâu bối tạng phải thực hiện thành trà chân hiện cung chư vị linh lễ